cái bộ sao nếu như này mà gặt nghe nó được ít lúa thì năm nay chỉ gặt tay chỉ nhận thôi. Nó có nói giờ đâu đó cái bộ bạc quang của nó rồi lên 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 đi chú ra chú rồi đi xe à hả các anh người nữa đi nhở Đánh đúa về. Ôi em không ăn đâu. Ăn thì đánh đúa về này. yên tâm đây, trứng ngưỡng đây. Mọi mương riêng vất lù vất bò bò cặp đà ró thuồng không ẳng tác cặp con ác bal bơi bơi bal lên lời đằng còn nó khăn bộ rộ còn nó cổ mẹ yêu chú chiều hơi chú chiêng đợt lúc cho ra bộ kha đợt đuối ca cho ra ủn mà ai có ngay trước thì nó tam nữa không rồi em hát tiếp Không cần ai hát được thì theo đúa này gì? Đi trường đi. Đúng rồi. Nặng không anh? tầm khoảng độ 40 cân. hồi nhất đấy bạn xa phương
hơi mà đang kéo nó chặt về vai nhảy. Có gì đâu. Đấy đi vào trong này chỗ nào có cảnh đẹp thì cứ đi. Vườn rau ao cá thì không thể thiếu được, rồi là chuồng gà đấy, còn tăng gia cũng tốt chứ. Giàu thì không giàu nữa, phải làm đủ ăn cho. Đây giữa Yên Thủy ấy, Yên Thủy là Thủy đồng đội người Mường đồng đội với nhau nhiều lắm. Dạ. Nên là người ta cũng lên ở trên này nhiều. Đi vòng cành không thì mang xe máy đến.